Triệu Lệ Dĩnh đối đầu với Dương Mịch, Đường Yên trong tháng 3. Trở lại màn ảnh nhỏ sau một năm, Triệu Lệ Dĩnh sẽ chặn chắn nhiều đối thủ nặng ký. Trong 2 tháng đầu năm 2025, màn ảnh nhỏ Hoa ngữ có phần khá ảm đạm và được dự đoán sẽ sôi động hơn trong tháng 3 nhờ việc Triệu Lệ Dĩnh, Dương Mịch, Đường Yên cùng tái xuất. Ngoài ra, Dương Tử, Dương Dương và Triệu Lộ Tư cũng là những đối thủ đáng gờm của Rắn Mỹ Nhân 85, từ đó tạo nên cuộc chiến màn ảnh đáng chờ đợi trong tháng 3 này. Tại nhân gian, Triệu Lệ Dĩnh, Doãn Phường. 7 năm trở lại đây, Triệu Lệ Dĩnh đã cố gắng thay đổi bản thân và tại nhân gian tiếp tục là dự án đổi mới của cô. Với vai diễn là nhân cách khác của nam chính Doãn Phường, Triệu Lệ Dĩnh đã thành công thu hút sự chú ý của khán giả bởi sự mới mẻ, lạ lẫm. Chính vì thế nên khi đối đầu với hai mỹ nhân 85 khác, trong tháng 3 là Dương Mịch và Đường Yên thì phim của Triệu Lệ Dĩnh có ưu thế hơn hẳn. Hơn nữa, Iri luôn rất thành công với những phim có đề tài như tại nhân gian nên dự án này được đoán sẽ làm mưa làm gió trên màn ảnh. Sinh Vạn Vật, Dương Mịch, Âu Hào. Sau thất bại của hai bộ phim lên sóng năm 2024, Dương Mịch sẽ tái xuất màn ảnh vào năm 2025 bằng dự án chính kịch Sinh Vạn Vật. Lấy đề tài nông thôn và được đầu tư chỉn chu trên mọi phương diện, Sinh Vạn Vật đã khiến khán giả phải chú ý tới. Dự kiến phim sẽ là một làn gió mới trên màn ảnh nhỏ năm nay. Chỉ có điều, khán giả vẫn cảm thấy lấn cấn với Dương Mịch bởi diễn xuất của cô không tốt và từng bị chê bai rất nhiều. Trong trailer được tung ra, mỹ nhân sinh năm 1986 này vẫn chưa để lại dấu ấn gì khiến người xem phải bất ngờ cả. Niệm Vô Song, Đường Yên, Lưu Học Nghĩa. So với phim của Triệu Lệ Dĩnh, Dương Mịch thì Niệm Vô Song của Đường Yên được đánh giá thấp hơn hẳn. Trong giai đoạn tiên hiệp đang bão hòa như hiện nay thì Niệm Vô Song không được khán giả chờ đợi lắm. Cộng thêm việc Đường Yên, Lưu Học Nghĩa đã lớn tuổi mà còn đóng phim thần tượng cũng khiến nhiều người lo ngại. Tuy nhiên, vẫn có nhiều netizen chờ đợi Niệm Vô Song lên sóng và tin rằng bộ phim này sẽ thành công như Giữ Phượng Hành bởi chính Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tần cũng từng bị chê ra. Khi đóng tiên hiệp, Phạm Nhân Tu Tiên, Dương Dương, Kim Thần. Sau vài lần thay đổi lịch chiếu, Phạm Nhân Tu Tiên có khả năng sẽ lên sóng vào tháng 3 và nhận được sự quan tâm đặc biệt từ khán giả. Được biết, Phạm Nhân Tu Tiên vốn là siêu phẩm của yêu cô, không chỉ có nguyên tác cực kỳ nổi tiếng mà còn mời được một đỉnh lưu như Dương Dương tham gia. Theo tiết lộ, Phạm Nhân Tu Tiên đầu tư hàng trăm triệu tệ, không chỉ khiến khán giả mãn nhãn bởi tạo hình và cảnh quay đẹp mắt mà chắc chắn, còn làm cho mọi người phải kinh ngạc vì hiệu ứng đặc biệt xuất sắc không kém gì phim điện ảnh. Trâm Trung Lục, Dương Tử, Bành Quán Anh. Vì scandal của Ngô Diệp Phàm mà Trâm Trung Lục, tên cũ, Thành Trâm Hành, đã phải nằm kho suốt 5 năm và cuối cùng phải tìm đến Bành Quán Anh để quay lại. Một số blogger phim ảnh tiết lộ, Trâm Trung Lục hiện đang trong giai đoạn kiểm duyệt và có lẽ sẽ được Tencent đưa lên chiếu trong tháng 3 này. Ngay cả khi nằm kho đã lâu, kịch bản không còn hấp dẫn nữa, nhưng Trâm Trung Lục vẫn là dự án lớn của Tencent và được khán giả hóng từ ngày. Chỉ có điều, bộ phim sẽ khá chật vật khi phải đối đầu với bom tấn của các nền tảng khác. Hãy để tôi tỏa sáng, Triệu Lộ Tư, Trần Vĩ Đình. Không còn là một nữ sinh đáng yêu trong vụng trộm không thể giấu nữa, Triệu Lộ Tư cho thấy cô đã trưởng thành với Hãy để tôi tỏa sáng. Dù vậy, Hãy để tôi tỏa sáng cũng là một thử thách dành cho Triệu Lộ Tư và cô có thể thay đổi hình tượng, bản thân không phụ thuộc rất nhiều vào bộ phim này. Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng khá hứng thú với hình tượng mới của người đẹp 9X, đặc biệt là màn hợp tác của cô với Trần Vĩ Đình. Tuy cặp đôi này cách nhau những 13 tuổi nhưng trông họ rất đẹp đôi và tạo được chemistry cực ổn áp.